Rồi, xin chào cả nhà, lại là An đây. Thì hôm nay An sẽ quay lại với các bạn. Thì có một câu chuyện kể như vậy nè. Thì hôm qua đang đi uống cà phê với một thằng bạn. Thì nếu mà nói đúng ra thì nó nhỏ An ngày 2 tuổi. Thì trong cái quá trình mà An đang ngồi uống cà phê với nó á, thì nó nhìn An tội sao anh, sao mà anh nhắn tin nãy giờ, anh nhắn tin hoài, anh nhắn tin với ai vậy? Nó nhỏ thôi, đang nhắn tin với gái đó mày. Trời, anh gì đâu mà anh nhiều dữ vậy, sao mà em nhắn tin không có được? Trong khi đó con nhỏ gần nhà em cua nó hoài mà nó chửi em nhạt. Trời đất ơi, trời ơi, nghe xong một cái nghe cái tự nhiên thấy tội như thằng bạn tôi ghê. Và tự nhiên cái An lại nhận ra một điều, đó chính là tại sao chắc cũng có nhiều bạn sẽ có một câu hỏi là làm cách nào để nói chuyện bớt nhạt với crush. Thì crush tại bây giờ kêu thôi, với ngày xưa không có kêu crush mà kêu là tán mấy ẻm đó. Thì thì cái anh mà anh bạn hôm qua có than phiền gì đó, hôm nay có coi thì có coi nha, nhớ coi cho tới phút cuối và đừng bỏ phút giây nào, thì cái đó có thể là có lợi cho bạn để các bạn có thể bớt nhạt trong cái cách nói chuyện với các bạn nữ nha. Thì đầu video thì các bạn có phải các bạn đang cảm thấy mình rất là nhạt không? Và mỗi lần nhắn tin hay nói chuyện với cái người mình thích á, thì An nôm na gọi là crush đi ha, thì có lo lắng là họ chê mình nhạt nhẽo và không chút thú vị nào. Vì vậy thì bây giờ An sẽ chia sẻ nha, nhưng mà cái này là chia sẻ thôi, tham khảo được thì tham khảo, còn không được mốt đừng quay lại đổ thừa nói trời ông An ông chỉ cái giờ nhắn tin nó bỏ tôi luôn là không có được nha. Rồi ok. Thì ngày xưa lúc mà còn sinh viên là một thằng rất là nhát gái, rất là nhạt luôn, nhắn tin với gái. Điều đó khiến tôi gặp toàn là thất bại không à. Khi tiếp cận với mấy em, càng nhắn tin tôi càng gặp cái sự xa lánh của mấy em. Đôi khi nhắn tin, trời ơi, ngày xưa tôi nhắn tin tôi nói thiệt luôn, nhắn tin nó rất là nhạt luôn. Hello, em đang làm gì đó, em đang ăn cơm chưa, em đi học về chưa, rồi xong. Đôi khi trả lời tôi xã giao rồi hi hay này nọ thôi, còn không buồn nó chơi tôi câu cái nghĩa là đã xem thôi rồi. Nhưng có một điều là tôi có cái tự ái cao lắm, có nghĩa là tôi không thừa nhận rằng mình bị nhát. Tôi tìm đủ lý do để bào chữa là việc gái không trả lời cho tôi là chắc người ta bận, chắc người ta bị ốm. Rồi cái sự cứng đầu đó nó đeo tôi tới gần 3 năm. 3 năm. Thì cho đến một ngày á, tôi nhắn tin cho một ẻm á. Thì cái ẻm nó mới nhắn tin là thôi anh ơi, anh làm ơn anh đừng có nhắn cho em nữa, em đang làm mệt rồi về bị phiền, anh biết là anh rất là nhạt không. Rồi lúc đó tôi không còn được nhắn tin với mấy em nữa. Thì sau cái lần đó tôi nhận ra rằng cái cách giao tiếp của tôi có vấn đề. Tôi dừng cái việc nhắn tin lại một thời gian và tự hỏi chính cái bản thân của mình rằng điều gì khiến cho những tin nhắn của mình lại thiếu hấp dẫn đến vậy. Và rồi tôi phải đi tìm cái câu trả lời, tìm cho ra cái cách bớt nói chuyện nhạt với mấy em. Thì tôi bữa đó thì tôi cũng cố gắng tôi đi tìm mấy anh bạn nè, những ông anh kinh nghiệm hơn. Thì họ luôn cái cảm giác thực sự giống như An bây giờ, có nghĩa là luôn bận rộn trong việc trả lời tin nhắn của mấy em. Tôi nhờ họ chỉ dạy cách nhắn tin làm sao cho đỡ nhạt, cho người khác thích nói chuyện với mình hơn. Thì câu trả lời tôi nhận được lại là gì? Cứ nhắn cho vui thôi. Nhắn vui vui là nhắn kiểu gì trời? Phải có cái gì quyết định cái vui vui ấy chứ. Thì thực ra họ cũng chẳng biết phải chỉ tôi như thế nào cho tôi xem tin nhắn của mấy em. Xem xong tin nhắn của mấy ổng, tôi như được mở ra một cái thế giới mới đối với cái thằng nhạt nhẽo như tôi. Tin nhắn của mấy ổng tuy là xàm xí nhố nhăng nhưng mà đậm chất cảm xúc và màu sắc. Chính vì cái lẽ đó rồi bảo sao người ta không thức nguyên đêm chấp nhận cái mặt mụn da sốt để tiếp chuyện với người ta, với mấy ổng. Nên tôi bắt đầu tìm hiểu chung trong cách nhắn tin và liên hệ điều đó với thói quen sống của họ ha. Rồi tổng hợp lại thành những cái nguyên tắc và tự mình làm chuột bạch để kiểm chứng. Càng áp dụng tôi thấy mình càng thêm thú vị hơn, trong không còn nhạt nhẽo như xưa nữa. Thì cuối cùng rút ra được 3 cái bài học nhắn tin trò chuyện với gái ha. Chắc chắn lỡ rồi nhắn tin với mấy ẻm chứ không phải là mấy nhắn tin với gái người ta nói gì. Rồi ví dụ cái đầu tiên là các bạn nhắn tin, các bạn phải nhắn tin giải trí thật là nhiều vào.
Nhớ rằng những gì chúng ta nạp vào đầu sẽ là những gì mà chúng ta sẽ nói ra. Muối mặn thì ăn muối nhiều vào thôi. Ok. Có nghĩa là nếu bạn tiếp xúc với các bà các chị ở chợ cá thì xin chúc mừng, vì một thời gian sau mồm của các bạn sẽ nói cũng y hệt. Nếu bạn đi theo mấy anh chị đa cấp một thời gian thì khi các bạn nhìn lại các bạn cũng sẽ giống hệt họ. Chính vì vậy mà ông bà ta có câu gừng mực thì đen, mà gừng đen thì sáng thôi. Vậy thì để trở thành một người thú vị, để bớt nhạt, bạn biết phải làm gì rồi chứ. Hãy tiếp xúc với văn hóa giải trí nhiều vào, chịu khó xem phim hài, đọc truyện, chém gió cùng lũ bạn hài hước, update trên trend nè, mạng xã hội, xem TikTok, đắm chìm vào nó. Bạn cứ thử nạp những nội dung đó vào đầu 1 tháng thử xem ha. 1 tháng thôi, bây giờ bạn cứ thử sẽ nạp vào đầu bạn 1 tháng thử xem con người bạn sẽ thú vị lên hay không liền ha. Thì tôi đảm bảo từng câu từng chữ mà bạn nói ra nó được như chắp cánh bay lên như gì thôi. Lưu ý là chọn nha, cái này nha, lưu ý nên chọn chủ đề giải trí cho sống động và dành cho số đông. Những chủ đề nhẹ nhàng, không dung tục nha, có sự thú vị, hài hước, dễ hiểu. Không yêu cầu người nghe phải quá thông minh để mới hiểu được cái vấn đề đó. Đừng giải trí bằng cách chơi game nha. Hãy xem những nội dung thú vị mà chỉ mình bạn hiểu được, như kiểu tỷ giá ngoại tệ trong tuần tăng đột biến thế nào là chết luôn á. Cái đó mấy em đâu có hiểu đâu. Rồi bây giờ chúng ta sẽ bước vào cái thứ hai. Rồi hãy để cảm xúc lên tiếng. Đàn ông khi nhắn tin hoặc giao tiếp theo cách trao đổi thông tin, giải quyết vấn đề. Cái cách giao tiếp này hình thành từ thời tổ tiên loài người, khi mà những người đàn ông giữ vai trò săn bắt. Lúc này việc giao tiếp nhanh gọn, trao đổi thông tin chính xác, logic nhất quyết định đến sự sống còn trong hoàn cảnh thiên nhiên vô cùng khắc nghiệt thôi. Và đến bây giờ đàn ông vẫn vậy, và kiểu giao tiếp theo cái cách trao đổi thông tin là xong kia, là xong á, không có chút cảm xúc kia sẽ rất nhạt trong mắt mấy em. Còn mấy chị gái có vai trò là chăm sóc con cái, cách nói chuyện của họ là truyền đạt cảm xúc. Mỗi khi giao tiếp á, thứ mà họ nói ra đều hàm chứa cảm xúc cá nhân trong đó. Chính vì vậy mà họ nói chuyện với nhau hàng giờ. Khi mà đàn ông chúng ta thắc mắc, trời ơi trời, có cái gì đâu mà mấy bà nói chuyện nhiều dữ vậy trời. Đơn giản là họ đắm chìm trong cảm xúc. Nếu muốn nói chuyện, nhắn tin được với các bạn gái á, thì bạn phải thổi được cái cảm xúc của mình vào trong đó. Hãy biết vui biết buồn, lắng nghe tâm sự đối phương. Hãy mô tả mọi thứ bằng ngôn ngữ tượng hình thì phụ nữ sẽ tâm sự với bạn mà không biết chán đâu. Và cái cuối cùng là cái An thấy rất là tâm đắc, đó chính là hãy mỉm cười khi nhắn tin. Nghe thì giống như cái bí thuật thiệt, nhưng mà khi chia sẻ điều này với nhiều bạn thì họ cũng công nhận nó một cách hiệu quả, một cách không ngờ đó nha. Thì tôi nhận ra điều này và áp dụng nó triệt để. Cười giúp bộ não chúng ta hoạt động tốt hơn, giúp tăng hưng phấn. Bản thân có thể mô tả như đang, thôi cái này không nói được rồi, như đang giống như mình đang thăng hoa đi ha. Nó toàn bộ tâm trí, tâm hồn nè và trí óc cơ thể như cùng nhau thảo luận phương án nhắn tin hài hước nhất. Bởi bạn muốn mang đến niềm vui nè, sự yêu đời cho người khác, thì chính bạn cũng phải yêu đời là vậy. Cái khá dễ và tôi tin là bạn làm được. Kết quả bạn sẽ có những đoạn hội thoại vô cùng thú vị. Thì vừa rồi thì An có 3 cái chia sẻ muốn gửi đến cho các bạn. Thì nhiều thời gian qua An đã sử dụng và chinh phục. Nó giúp An có thể thú vị hơn trong mắt nhiều cô gái, và mong bạn sẽ thành công. Biết cách nói chuyện bớt nhạt với crush á. Khi biết cách thì khi các bạn tham khảo thử 3 cách trên nha. Nhưng mà nói trước nha, cái này chỉ là tham khảo thôi nha, chứ mốt lỡ làm không được, vì ông An cũng làm tôi
hư hết trơn, bột không được, không được đâu nha, buồn lắm luôn á. Rồi, chúc các bạn thành công nha. Rồi, các bạn nào thấy video này hữu ích thì nhớ ấn like, subscribe và nhớ bấm vào cái chuông nữa đó. Thì sau này thì có những video mới An update lên thì các bạn sẽ được coi đầu tiên. Rồi, xin chào và hẹn gặp lại các bạn vào một cái video gần nhất nha. Xin chào.